Hello anh em, thì channel của mình là Sếp Boy. Mà lúc nãy thì mình quay cái video mấy cái video tiếp còn Ramen. Dạ. Các bạn cái gì ẩn đây là một tự nhiên khác. Gì đây? Ngôi sàm. Hey, nhìn chú đâu đây? Yeah. Quên. Chàng bị tím nhưng mừng họ tao không cần. Rồi hôm nay mình thử quay 3 lần đánh mờ nha. 35 chỉ có 34 thôi. Có được. Trời ơi. Nghiêu. Tổng cấp. Từ mã đạt level. Ôi ôi shit man, không đủ rồi. Sao giờ? Đây. Đang quay cờ mà nào nghe. Chỉ có mấy cái này. Giết gà đâu cần dao mổ trâu. Thôi tao mà mình quá. Giờ hôm nay mình sẽ chuyến banh sàn luôn. Chứ không có đùa nữa. Yeah. Lên anh em. Ôm mộng lớn giành thiên hạ. Yeah. Không được. Các bạn, đây là sang ngủ hình này. Giết gà đâu cần dao mổ trâu. Yeah. Ôm mộng lớn giành thiên hạ. Sao? Cấp 18 ta. Binh sĩ dùng binh phù để nâng cấp và tăng bậc. Oh man, what the fuck? Holy shit. Shit. Tôi nói thiệt với bà, thật ra đó, thì có thể làm cho bà có thôi. Lộn rồi. Giết gà đâu cần dao mổ trâu. Ôm mộng lớn giành thiên hạ. Đánh một trận thật oanh liệt cho ta. Kẻ nào dám sánh được với ta?
Lên. No. Đã quá. Lên. Nói về tướng mạo, kẻ nào dám sánh được với ta? Nói ra trời ơi. Level 15. Mạnh hết. Rồi. Đâu rồi ta? Trả rồi. Tăng cấp không ta? Tăng cấp luôn. Đi cầu kìa. Ai dám giết ta? Tao giết mày á. Ôm mộng lớn giành thiên hạ. Mở ra cái sàn đi chết à. Rồi. Yeah. Anh Gia Cát Lượng đây rồi. Giết gà đâu cần dao mổ trâu. Mày đừng có scam hờ anh Gia Cát Lượng à. Cấp 18. Giết gà đâu cần dao mổ trâu. Nghe anh Gia Cát Lượng đó. Anh chơi anh Gia Cát Lượng nữa. Với ông khác. Ông Tàm Ti lấy đâu ta? Trương Bào ở đây.
mình tạm biệt các bạn nha. Hôm nay là mình làm bằng